sáng soi trong tim nhân loại, soi trong tim bao người, mênh mang như đại dương, bao la như đất trời, chúng con nhớ ơn người Hồ Chí Minh. Cho dù hôm nay đất nước đã đổi thay, những tư tưởng của soi sáng lòng chúng con, ấm mang hồn núi sông, sông lớn như biển lớn. Hồ Chí Minh, người là đại hoa, người là bình minh, người là vầng dương, soi sáng muôn nẻo đường. Chúng con mặt đường của Bác, chúng con theo đạo đức của người, trong suốt chiều dài lịch sử đấu tranh, hôm nay nguyện đi theo chân Bác, hôm nay nguyện làm theo lời Bác. Hồ Chí rực sáng soi trong tim nhân loại, soi trong tim bao người, mênh mang như đại dương, bao la như đất trời, chúng con nhớ ơn người Hồ Chí Minh. Cho dù hôm nay đất nước đã đổi thay, những tư tưởng của Bác lòng chúng con, ấm mang hồn núi sông, rộng lớn như biển lớn. Hồ Chí Minh, người là đại hoa, người là bình minh, người là vầng dương, soi sáng muôn nẻo đường. Chúng con mang tư tưởng của Bác, chúng con theo đạo đức của người, trong suốt chiều dài lịch sử đấu tranh, hôm nay nguyện đi theo chân Bác, hôm nay nguyện làm theo lời Bác. Hồ Chí Minh, Hồ Chí Minh, người là đại hoa, người là bình minh, người là vầng dương, soi sáng muôn nẻo đường. Chúng con mang tư tưởng của Bác, chúng con theo đạo đức của người, trong suốt chiều dài lịch sử đấu tranh, hôm nay nguyện đi theo chân Bác, hôm nay nguyện làm theo lời Bác. Lời dạy của Bác, chúng ta không ngừng nỗ lực lao động dựng xây, góp phần thực hiện thành công sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước, đóng góp một phần không nhỏ vào sự nghiệp ấy là sự chuẩn bị mạnh mẽ của thời kỳ chuyển đổi số. Nhưng thời tiện lợi nhân hòa, thời cơ đã tới, chúng ta hãy tận dụng trí tuệ nhân tạo để bứt phá, khởi đầu một kỷ nguyên rực rỡ. Thank you.
Chương trình tham gia hội diễn của Công đoàn Đại học Thái Nguyên đến đây là kết thúc. Thay mặt cho đoàn nghệ thuật đến từ Công đoàn Đại học Thái Nguyên, xin được gửi tới lời kính chúc sức khỏe, hạnh phúc tới ban tổ chức, ban giám khảo, quý vị đại biểu cùng toàn thể quý vị khán giả. Chúc hội diễn thành công rực rỡ. Xin trân trọng cảm ơn.